Anyone? How was it? Thường trước quý vị có tới tham dự cái ngồi thiền trong cái khóa xá lợi không? Triển lãm xá lợi. Yes. Any difference? Yes. Give me some feedback, please. What is? How did you like it? Quý vị nói thầy biết là cái kinh nghiệm quý vị ra sao? Yes. It's like when something goes like immediate, like it goes so. Like I went through a lot of stuff, and it's like it's kind of like a marathon, and so fast the healing. I don't know. It was just. I don't even know how to say it, but I sit down. I think it's the first time that I sit down for more than an hour. I think it was an hour and a half. An hour and a half? Yes. Wow, that's impressive. Ngồi hơn tiếng rưỡi luôn. So, but the energy is completely different, and then there were a lot of things that I didn't know that I had, like hurting, pains, and memories, and issues, and it's just like it was one after another one, but I felt so healed. Like it was, I don't even know how to say it, but it's like it expedited my something. It was really good. Okay, let's hope so. Anyone else? Yes? She and her husband and a friend came here. Felt very peaceful. Felt very blissful and peaceful. Alright, giống như là rất được an lạc. Anyone else? Yes, sir. Yeah, I found it was very peaceful, and my wife was a lot nicer to me. Just what? My wife was a lot nicer to me. During or after? Nó là vợ ông tự nhiên tử tế với ông hơn nhiều. Thì hỏi là trong lúc hay là sau vậy? During or after? After. For 2 days? Oh, for 2 to 3 days. For 2 or 3 days? Wow, that is really paradise, I would say. Đó thiệt sự là thiên đàng rồi. And yeah, I found the sit was a lot easier. Ngồi dễ dàng hơn. Yeah, easier to sit. Yes, that's what everyone experiences. Yeah, I was able to sit, 13 hours straight. 13 hours. He crossed his leg for 13 hours. That puts so much pressure on us monks. Ngồi 13 tiếng là chúng tôi bị áp lực quá đi. Cái xuất gia chịu không nổi đâu. You know, most monks, they're professional monks. The majority of them don't even sit for an hour. Most monks don't even sit for an hour their entire career. We're talking about monks who become monks at a very early age, as teenagers, pre-teens, and then they stay monks for their entire lives, their entire career. They don't sit for 1 hour. Trust me, they don't. Okay? Let alone half lotus or full lotus. Đại đa số những cái người mà xuất gia đó là mặc dù họ xuất gia rất là lâu rồi, có thể xuất gia lúc là còn nhỏ đó, còn nhỏ xíu là xuất gia rồi. Cả đời họ không bao giờ ngồi 1 tiếng đồng hồ đâu. Quý vị đừng có tưởng bở. Đừng có nói chuyện ngồi mà bán già hoặc là kiết già, không có đâu. Okay. Why is that? Because they don't know any better. Tại sao như vậy? Tại họ không được dạy. I'm serious. These people are people who dedicate their lives to meditate, to be a monk or a nun. Đây là những người mà họ cống hiến cuộc đời cho họ làm người xuất gia đó. Người ta có phước, and that's how blessed they are. They're
different, and yet they aren't taught how to meditate properly. Mặc dù họ là người xuất gia mà họ không được dạy cái phương pháp để mà thiền đàng hoàng. Okay? And that's the way it is. It takes a lot of blessings. Don't look down, don't take this lightly. Đừng coi thường cái chuyện này. Là cái vì không được dạy, không phải là được có phước mới được dạy những cái phương pháp này. It takes a lot of blessings for you to be able to learn these the proper meditation technique. Because in Buddhism, meditation is a main form of in Buddhism, Chan is the pillar, the most important pillar of the propagation of Buddhism, of the training of Buddhism. Theo thầy thấy cái thiền tông là cái rượt cột quan trọng nhất của cái chánh pháp. Okay. Meaning that there is the proper way of doing it so that you're able to progress and you're able to become enlightened. Đây là cái phương pháp mà có những cái phương pháp rất là đặc biệt để quý vị phải cần được dạy, cần phải tu mới có thể đắc được giác ngộ. Okay, and this by far the most advanced meditation technique is it found in Mahayana. Nói một cách rất khiêm tốn đó, là cái đại thừa của chúng ta đó, phương pháp thiền tông đó, là cái phương pháp thiền tông mà cao minh nhất mà quý vị có thể có được. Okay, and so even people who learn, a lot of people learn meditation, rất nhiều người học thiền, but they don't have affinity, they don't have the blessings with Mahayana. Nhiều người học thiền nhưng là họ không có đủ cái duyên, họ không đủ cái phước để học được cái phái thiền tông của Phật giáo. Okay. Typically they spend many lifetimes learning the low forms of meditation. Không có rất là thông thường đó, đại đa số của họ là học những cái phương pháp thiền mà không có hay bằng đại thừa, đời kiếp. It's very difficult. That's why we are all very fortunate. Thành ra chúng ta rất là may mắn that we are able to encounter my late Chinese master's Chan meditation technique. Thành ra chúng ta rất là may mắn đã gặp được cái phương pháp luyện thiền của ngài Tiến Hóa, ân sư thầy. Okay, he's a patriarch of the Orthodox Buddhism. That's the main lineage of Buddhism. Ngài Tiến Hóa là vị tổ sư của dòng chánh pháp, là cái dòng tông phái Phật giáo là quan trọng nhất. That's the main lineage of transmission of Buddhism, of Chan. Okay. Thì cái dòng chánh tông này đó là cái dòng chính để mà của chánh pháp. And that lineage, the Orthodox Buddhism lineage, they depend on Chan for the training of the next generation. Cái dòng chánh tông này đó là họ phải dựa vào cái thiền tông để mà huấn luyện cho cái đời sau. Okay, is the main form of training. Cái thiền tông là cái phương pháp chính của họ dùng để mà huấn luyện đời sau. Okay, and that's why all patriarchs are Orthodox Buddhism are excel in Chan meditation. Thành tất cả những cái vị tổ sư mà thiền tông đó của đại thừa mình đó, đều là tổ sư của thiền hết, họ đều là rất giỏi về thiền. It started with the Indian monk Bodhidharma who brought Chan from India to China. Thì bắt đầu cái thiền tông người Hoa bắt đầu
do ngài Bồ Đề Đạt Ma, một cái vị sư người Ấn Độ, đem cái pháp đó qua người Tàu. Okay, and then so he trained his Orthodox lineage of patriarchs. Ngài mới huấn luyện cái người Tàu về cái phương pháp mà truyền cái chánh tông qua. And so the Orthodox patriarchs, they train the next generation by using chant, thành những cái tổ sư chánh tông đều chánh pháp đều phải dùng thiền để dạy cái đời sau hết. Until my late Chinese master Shen Sure, who felt that it's time, actually who was told it's time to move Mahayana from China to the United States. Lúc đó ngài Thiên Hóa mới được ra lệnh, được sai đem cái chánh pháp từ bên Tàu qua bên Mỹ. So he brought chant training, the official chant training from China to the US in the 60s. Thì ngài mới đem cái phương pháp thiền tông này từ bên Trung Hoa qua xứ Mỹ này lúc mà 1960 mấy. He trained his pupils accordingly, và ngài dùng cái phương pháp thiền tông để mà huấn luyện đệ tử. Okay, he trained quite a few enlightened masters. Và ngài đã đã huấn luyện một số thầy, một số người sư đã giác ngộ, as well as lay people, và người tại gia cũng giác ngộ. So far so good. So his monks are enlightened, his lay disciples are also enlightened. Thành những người sư, đệ tử ngài Thiên Hóa đó đã giác ngộ, một số giác ngộ, còn những người tại gia một số đã giác ngộ. Okay. Chan is very, very wide. Cái thiền tông nó có nhiều cách mà luyện. There's so many methods. Nó có cách nhiều để mà luyện. But pure chant is the most powerful one. Nhưng đều cái thiền tông mà thuần túy đó là cái phương pháp mà hữu hiệu nhất. For example, chant, you can practice chant. We teach you sitting meditation. Như chúng tôi dạy cái vị là ngồi tọa thiền. I think that Zen call it Zazen something, no? Zazen, sitting meditation. Korean call it Chasen. Chasen. Okay. Okay. Người Đại Hàn, người Nhật, Vietnamese, the Chinese, the Thai, the Cambodian, you name it. If you want to practice meditation, the most powerful form is sitting meditation. Bất cứ cái vị tu pháp môn nào, thiền theo cái tông phái nào, thì cái thiền mà tọa thiền là phương pháp mà hữu hiệu nhất, mà lẻ nhất. So far so good. Okay. But there's also standing meditation. Đương nhiên cũng có cái luyện thiền mà đứng. There's also walking meditation. Cũng có phương pháp thiền đi nhiễu. You know that? You can walk and meditate. Cái vị đi nhiễu mà thiền cũng được. It's just not as powerful, not as fast. We don't produce as fast results as a sitting meditation. Nhưng cái phương pháp đó nó không có lẹ bằng, không có mạnh bằng cái phương pháp tọa thiền. Give an example, cho thấy cái ví dụ. When I speak, it's based on facts. Thì nói cái vị là do dựa những cái dữ kiện, sự thật chứ không phải nói tầm bậy. His disciple, my master's Suriname disciple, my master's disciple. Thì đệ tử ngài Thiên Hóa. You heard of a bowing monk? 3 steps on bowing monk. Quý vị nghe cái ông sư mà đi tam bộ nhất bái không? Anyone? Yes? A few of you heard of it. Here's a Caucasian monk who, under Master Shen Hua's protection, he bowed on a pilgrimage from LA up to San Francisco.
Ukiah. Thì hồi đó có in the 1970s I think. 77 he started. And about 2.5 years later he was done. Thì 1977 là ông sư này đó, ông bắt đầu. Rồi 2 năm rưỡi sau là hoàn tất xong cái tam bộ nhất bái. So what he does is he takes 3 steps, 1 bow. So he takes 2 steps and then a third step he bows down. Am I correct? I never done it before, so we pure Chan people look down upon these things. Thầy chưa bao giờ làm cái tam bộ nhất bái, thành thầy quên. Okay, thường thường. So you walk, you take 2 steps and you bow on the third step. Thành quý vị đi bộ, đi 1 bước, 2 bước, rồi bước thứ 3 là lạy xuống. And you get up, you repeat the process. Okay, so he bowed, this monk here bowed from the temple here, Goldville Monastery in LA. Nên ông sư này ông lại dạy bắt đầu từ cái Kim Luân tự, xong rồi so he bowed along Malibu, okay, he went through Malibu, rồi đi ngang qua cái thành phố Malibu, and he went up north, rồi đi ngang đi phía bắc cho tới thành phố Vàng Nguyệt Thành, up to Ukiah, San Francisco, Ukiah, okay, 2 hours away from San Francisco, and because of that, he became enlightened according to my master. Thì nhờ cái phương pháp đó, tam bộ nhất bái đó, mà ông sư này, by the time he got to San Francisco, he was outside San Francisco, and my master says, oops, he's enlightened already. Thì lúc mà ông sư này, ông tới ra phía ngoài San Francisco, thì ông hàng thật này, thì Ngài Tịnh Hóa biết ông này giác ngộ rồi. See that? And so he said, it's funny, my disciple, nói cái ông trò tôi, it's so typical, it's just these arrogant Caucasians, những cái người da trắng này hơi ngạo mạn tí. He says, my disciple realized he's enlightened, he's expect a big welcome party for him. Thì lúc đó ông Tuyên Hóa ông cười ngất, nói là khi mà cái ông sư này mà biết mình giác ngộ rồi đó. When you become enlightened, you know you become enlightened. So that's one tip for you today. Quý vị biết khi quý vị giác ngộ, quý vị sẽ biết mình giác ngộ. You know you become enlightened. For real. Okay. But he has his old habit of arrogance, of self-importance. Mặc dù giác ngộ rồi nhưng cái tập khí nó còn nặng, thành cứ vẫn còn ngạo mạn. He thought it's a big deal, so he expected. Master Heng Hoa said he chuckled. He said, "This guy expected a big welcoming committee and a big celebration for his crowning achievement." Nói là ông Tuyên Hóa mới cười ông kể, nói là cái ông sư này tập khí còn nặng lắm. Thành khi mà tới San Francisco mà giác ngộ rồi là cứ y sẽ có người ra đón là mừng cái hoan nghênh làm rất là long trọng. Turns out no one showed up, không ai tới. So he was very disappointed. Ông rất là thất vọng. Okay. So you see, for this, that is a form of meditation too, by the way. Quý vị biết không? Cái tam bộ nhất bái is a walking meditation. Tam bộ nhất bái là một cái loại phương pháp thiền mà đi nhiễu. Quý vị thấy không? Okay, now, don't quote me because I'm only quoting my master. He cannot blame me for revealing his state. Thầy ông sư này không thể nào trách thầy là thầy tiết lộ ra cái trạng thái ông này. Actually, my master did it already. I'm only repeating my master. Thầy không có xúc phạm gì hết đó. I believe I'm not creating any karmas. I'm not creating offenses because I'm merely repeating my master's teachings. Thầy chỉ nhắc lại lời Ngài Tiến Hóa thôi. Okay. So anyway, so walking meditation, you can also become enlightened. Thành quý vị biết không? Cái đi nhiễu đó, cái tam bộ nhất bái đó, đi thiền bằng kinh hành đó, cũng giác ngộ được. It took him about 2.5 years. Hơi lâu một tí.
Okay? It's because it's not as powerful as sitting meditation. Tại vì cái tọa thiền nó mạnh hơn nhiều, nó lẹ hơn nhiều. It's a much more powerful meditation techniques when you sit down. Nên có những cái phương pháp tọa thiền nó mạnh hơn nhiều. Yes. So for example, tomorrow we're invited over to a Korean temple, and the Koreans practice Hua Tổ, which is a very, very powerful meditation technique. Ngày mai chúng tôi được mời tới cái chùa Đại Hàn. Thì bên người Đại Hàn người ta tu cái pháp môn là tham thọ đầu, là phương pháp nó lẹ hơn, nó rất là mạnh. Yes. Why is the Master Sunwa ask Master Heng Sure to do 3 step and 1 bow instead of just sit? If sitting is more powerful. Tại sao Ngài Thiên Hóa là biểu ông Hằng Thật là tam bộ nhất bái mà không biểu ngồi tọa thiền? The question is why was it Master Shen Hoa instructed his disciple to go for the bowing pilgrimage, and in the process he became enlightened instead of teaching him sitting meditation? Yes. Master Heng Sure was bowing to the Avatamsaka Sutra, and he had visions that he would be bowing. It turns out that Master Heng Sure, the bowing monk, he was bowing to. See, he bows. See again. He bows in a temple. There's also another practice where you take out a sutra and you bow to every single Chinese character. Ông đã bắt đầu trong chùa là ông lấy cái kinh ra, ông lạy cứ mỗi chữ trong kinh là ông lạy một lạy. Mà ông lạy kinh Hoa Nghiêm, rồi lúc mà lạy Hoa Nghiêm ông mới thấy được là ông trong tương lai ông sẽ đi tam bộ nhất bái. So while he was bowing to this Avatamsaka Sutra, as the king of the sutras in Buddhism, he has a vision of himself bowing in a pilgrimage. Okay? What does it mean? Nghĩa là sao? It probably means that he was given the hint. Someone gave him a hint. The Bodhisattvas and the Buddhas gave him a hint of what he should be doing in order to advance his cultivation. Thì cái đó thầy thấy cái đó thầy đoán là lúc mà ngài Hằng Thật mà lại như vậy đó thì được ơn trên mắt cho biết là cái phương pháp mà phải đi khá hơn một tí là để mà đắc giác ngộ. So if he were to continue to bow in the temple, nếu ông tiếp tục lạy trong cái chùa đó, would take him another probably 10 years to 20 years to become enlightened. Tại vì nếu ông sư đó hồi đó mà ông tiếp tục lạy kinh Hoa Nghiêm trong chùa thôi đó, thì ông sẽ cần khoảng chừng 10 năm, 20 năm nữa mới giác ngộ được. So far so good. So the bowing pilgrimage is even more powerful than bowing in the temple. Make sense to you? Thành ra lạy tam bộ nhất bái, đi tam bộ nhất bái như vậy thì cái phương pháp nó hữu hiệu hơn là lạy trong chùa. Okay? That's why he was able to get his goal within 2.5 years. Bởi vì nhờ vậy, 2 năm rưỡi mới giác ngộ. Alright? Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? In fact, it's not just that. So each of us has our own affinities. Mỗi người chúng ta có cái duyên khác nhau. Okay? Our own conditions. So for example, Heng Sure, who specialized in bowing, thì ông thầy này, ví dụ như ông thầy Hằng Thật này là ông chuyên môn đi lạy. So his strength is in bowing. Thì cái pháp tu của ông là lạy. It's not in meditation. Cái sở trường ông, cái khiếu của ông không phải là thiền. And that's why personally, after when I joined the association, thành lúc mà thầy vào chùa Hoàng Phật tu đó, I ran across him, and he scolded me on my meditation technique. Thì đó ông Hằng Thật mới gặp thầy
ông mới mắng thầy, ông rầy thầy là cái luyện thiền của thầy trật, because I did it wrong. He's right, I did it wrong. Ông này ông dạy, ông rầy thầy tại vì lúc đó thầy thiền trật. Okay? My technique was wrong and I did it wrong. Thầy phương pháp thầy trật và thầy cách dùng của ông thầy trật. So ông thầy này rầy thầy trật. Okay? Thầy đúng. I was wrong, but then he says, I never sat more than 8 hours. Okay? Thì ông mới nói là cá nhân tôi, ông có biết không? Là tôi không bao giờ ngồi hơn 8 tiếng hết đó. And I knew it was wrong immediately. And I knew immediately that he didn't understand meditation. I may not understand meditation at this level, but his level of meditation is not that advanced. Thì ông mới nói, khi ông nói rằng, ông nói là tôi không bao giờ ngồi hơn 8 tiếng đồng hồ, thì thấy nghe ông này sai ngay lập tức, là tại vì cái thiền nó không có như vậy. Why would you limit yourself to 8 hours? Tại sao quý vị ngồi thiền mà không ngồi thiền hơn 8 tiếng được? See, logically doesn't make sense. Yeah? And later I understood, and that's why I was never impressed with this guy about his meditation technique. Thành bởi vậy, vì cái đó, thành sau này thầy, khi mà ông thầy này dạy thiền, ông sư mà dạy thiền, thầy lầm lơ. I never take his, I know his meditation technique is not there. Thầy biết rằng cái dụng công về thiền, ông chưa hiểu được cái tế nhị của thiền. He doesn't understand the intricacies of Chan meditation. That's why he stops. When you stop at 8 hours, you cannot understand. Quý vị ngồi có 8 tiếng, quý vị không thể nào hiểu được. Okay? So, his long answer to your question is that my perspective, okay, and I may be wrong. Thầy trả lời, thầy với cách nhìn của thầy, thầy có thể sai. See, I open my mouth. Don't take me too seriously. Thầy nói vậy rồi, cho vui. Because I have an hour to kill. I mean, let's face it. I've been doing this for 11 years now. So, cả 11 năm trời, thầy có mỗi tuần thầy bỏ 1 tiếng đồng hồ nói chuyện cho vui vậy thôi. So I don't take myself seriously. You shouldn't either. Okay. Thầy nói, thầy biết thầy nói cho vui, không có gì quan trọng đâu. And I feel that this guy doesn't understand meditation yet because of that. My master never trained him in the Wei-yang lineage of meditation. Bởi vậy, thầy mới thấy, thầy nghĩ ông thầy này chưa đủ cái căn cơ để mà tu thiền. Thành ra Ngài Tiến Hóa, ân sư của chúng tôi đó, không có truyền ông này cái phương pháp của quy ngưỡng, dòng quy ngưỡng. You look at the lineage of Wei-yang lineage. Thì quý vị nhìn những cái vị tổ của dòng quy ngưỡng, none of them did bowing meditation. Cái vị đấy, những cái tổ sư thiền tông quy ngưỡng đó, không ai là dạy, không ai là tu cái thiền đi bộ, cái thiền lại hết đó. You know that? None of them. That's why. That's one of the reasons I feel that this guy doesn't have the propensity, the conditions, have what it takes to understand true Chan meditation. It's just my personal opinion. Yes? Thầy, bây giờ cái vị biết không? Cái dòng quy ngưỡng chúng tôi đó, mấy cái vị tổ sư quy ngưỡng không ai lạy hết, không ai tu pháp lạy hết. Tại sao? Có nhiều phương pháp nó lè hơn nhiều. Thành bởi vậy, cá nhân thầy nói cho vui vậy thôi, quý vị đừng có tin quá. Nghĩ là ông sư này không phải là chuyên môn thiền, thành dạy thiền, học thiền không được, truyền phương pháp thiền quy ngưỡng không được. Yes. So in order the word, the teacher sees whatever will work best for him to bring him. Absolutely. He is now. My master, yes. To make it as fast as possible. Yes. If he were to learn a Wei-yang meditation, he probably won't make it. Because no affinity, less affinity than what he did. Because he doesn't have the blessings to go through the sitting meditation training. Nói cách khác, nếu như mà Ngài Tiến Hóa mà truyền cái ông sư này cái phương pháp tọa thiền đó, thì ông này sẽ khó mà đắc giác ngộ lắm. Là tại vì ông không đủ cái phước
để mà tu cái tọa thiền. It takes a lot of blessing to practice sitting meditation. Nó cần rất nhiều phước mà dạy cái vị tọa thiền được. For example, I've been teaching sitting meditation for 11 years. Thầy đã dạy thiền, tọa thiền khoảng 11 năm rồi, khoảng 11 năm rồi. And I know that some of you don't have a hard time executing my instructions. Hẳn như qua 11 năm vừa qua đó, có nhiều người á, thầy biết là thầy dạy phương pháp luyện thiền á, tọa thiền á, nhưng điều họ làm không được. They just can't do it. Some people can't even sit, and I have to hang around and BS with them for 20 minutes for them to break through. And then after that, they back off. They say, "Oh, I'm not going to do it ever again." You call me, and I ain't falling for this ever again. Có người chẳng hạn như nó ngồi một tiếng được, thầy mới tới la cà thầy nói chuyện với cổ 20-25 phút rồi cô nhảy cái rầm. So, như đều nhảy xong rồi cô nói tôi không bao giờ ngồi lâu như vậy đâu, tại thầy dụ tôi sao mà tôi ngồi lâu, bây giờ tôi đau, tôi sợ, tôi không dám. Okay, it's a matter of not having the propensity for sitting meditation. Không phải cái đủ cái căn cơ để mà ngồi thiền. But Chan, that's the difference. In that Chan has many more forms. Thành cái thiền á, thiền tông của Đại thừa nó có nhiều cái đường đi. So for example, if you are a pure Chan meditation, chẳng những cái mà chuyên môn á, mà có căn cơ về thiền á, then one of the direct route is you sit long. You go for long sits. Cái đường thẳng của Đại thừa chúng ta là ngồi thẳng, ngồi lâu. Okay? Very simple in Chan. You sit longer. Is it clear? That's why I've been promoting all for 11 years. 11 năm qua thầy dạy cái vị là cứ ngồi lâu thôi. Just sit longer and bear the pains. Cứ ngồi lâu, cứ nhận cái đau đi. That's all it takes. Okay? And most of you don't make it. Và đại đa số quý vị là đều bỏ cuộc hết. Okay? And some who sit for 13 hours, người 13. You see, that's what we say. Some potential there. Dám ngồi. Okay? Nó có căn cơ. Okay? If you don't sit, you cannot sit long thì mình ngồi lâu không được. Then there are many ways. Nên có nhiều cái đường khác. Because in Chan we know. Tại vì trong cái thiền tông chúng tôi biết, we know what it takes to train you. Biết có những cái phương pháp, rất nhiều phương pháp khác nhau để huấn luyện cho quý vị. So far so good. It's not that we're not willing to teach you. Không phải chúng tôi không muốn dạy quý vị. It's just that you're not willing to learn. Tại quý vị không muốn học. Okay, you're not willing to learn. Why aren't you willing to learn? Tại sao quý vị không muốn học? You have enough blessing, enough phước. What else? Why aren't you willing to learn? Because you don't know what it is. No patience. No patience, hối nhận, yes. My question was, there has been some time ago, and then even today, it was hard to sit and meditate, and I realized it's because I am trying to solve something, and it makes it very difficult to sit down and to just meditate. Because I want to have like quick answers, I want to solve something, and I'm being impatient, and I just want to, like today it was really hard. It wasn't hard last week when I came, but it was really good and the times that I have come. But when I'm really unsettled with emotions or that I don't know how to handle something, it's like my mind tell me you gotta fix it right now, and make it so hard. And I know meditation helps me, but there was that occasion that I tried at home, and I couldn't. Agitation. That's called Chao Hui. And then you meditate. That's called the five coverings. One of the five coverings is that you're agitated, you're restless. Okay. Cái đó cái cô nói là cô thiền cô nhiều khi cô ngồi khó khăn lắm, mà tại vì óc nó chạy từng nó rất là khó chịu, nhất là người bức rất khó chịu lắm. Yes, you feel uncomfortable,
unsettled, okay, agitated, yes? Yes. Happens a lot. This is what happens when you first start out. Khi bắt đầu đó, is very commonplace, yes? All of us, I know that. You all have to go through that. That's called, that's one of the 5 coverings that are obstructions in your practice. Đó là ngũ cái, là những 5 cái, một trong 5 cái mà nó cản trở cái sự tu hành của quý vị. Okay, you sit there and you worry about something. You really afflicted about something. Khi bị ngồi thiền đó, cái óc nó bị phiền não, nó đang lo lắng cái chuyện gì đó. Cái đó gọi là trào hủy. Hủy trào. Tiếng Việt thì thầy quên rồi. Anyway, so it's commonplace, and that's when you really need to meditate. And that's when you need to grit your teeth and continue, and don't unbuckle. Lúc đó là quý vị phải tập nhẫn. That's a great opportunity to practice patience. Cái đó là cái cơ hội vô giá, rất quý báu để quý vị tập cái nhẫn. Okay? You grind your teeth, I'm not unbuckling. Không có xả chân nào. Okay, and that's, if you train yourself, if you're able to do that, then you progress. Mà nếu quý vị mà làm được như vậy, quý vị sẽ tiến bộ. Okay, so in chant training, there's many ways that we train you, we teach you, we help you by when you're not able to cross your legs. Thành trong thiền tông nó có nhiều cái cách để mà huấn luyện quý vị, dạy quý vị mà quý vị ngay khi quý vị ngồi xếp bằng được cũng vẫn tu được như thường. Because chant has so many ways to do chant. It's not only confined to sitting meditation. Là cái thiền đó là không phải chỉ cần ngồi xếp bằng không. You can walk and you do meditation. You can all activities during the day, it's considered chant. Tất cả cái việc quý vị làm mỗi ngày đều gọi là đang tu thiền. Okay, but for you starting out, sitting meditation is the best way to learn. Okay, như được cái tọa thiền là cách phương pháp mà tốt nhất để lúc mà quý vị bắt đầu, những người sơ cơ. Okay, so why is that? You know, so for example, I tell you that you should grind your teeth and not unbuckle and not give up. Nếu quý vị nói về trường hợp như cô này, thầy nói là quý vị, cô cố gắng nhẫn chịu đi, đừng có bỏ cuộc. And yet you won't do it, mà quý vị không chịu làm. Why not? Tại sao như vậy? If you have the blessings, I tell you to do so, you do it without any hesitation. Những cái người mà có phước, từ đầu thầy nói một cái là làm, không cần biết. You forget about it and say, okay, so I continue. I don't care. And you drop the affliction right away and you continue. Người có phước là nghe lời thầy dạy như vậy là làm ngay lập tức, không cần suy nghĩ. You are able to, continue to sit without any problem. Okay, or you're able to continue to sit to carry on. But for most of you, you won't be able to. Nhưng điều đại đa số quý vị sẽ không làm được. Okay, why not? Tại sao không được? Yes. But to me, what's really difficult, like to sit down and because I became more conscious about my inability to do something or to solve something, and it's like I was fighting with myself, and I started feeling racing my heart, and I became more conscious of it. Other times, if I am unsettled, I just listen to music or distract myself, but this time it was like it's there, so you make it more acute, like the whatever I'm going through. So it's like if I would have been at home, most likely I wouldn't have sit down. I would have just get up and maybe go out and do some exercise or workout. So I think it's just. Give me some examples. Thầy cho quý vị một vài ví dụ khác. For example,
your son is having problem, your con quý vị có vấn đề. Okay? And so you sit down and you meditate and you worry about your son. Quý vị nhận con trai quý vị nó có vấn đề. Quý vị đang lo lắng, quý vị xếp bằng lại, ngồi thiền và ngồi không được. Naturally agitated because you're so worried about your son. Mình đang lo con quá, thì đương nhiên ngồi thiền được. Yes, happen to anyone? Okay. What about and yet you're not able to meditate? What about you have a cold? Quý vị đang bị cảm, and you told cross your legs and meditate. Và quý vị ngồi nói là được dạy là ngồi gì đó, ngồi xếp bằng đi. And you sit there and then you know you're supposed to meditate, but you know there's so much work. How am I going to meditate? You know, sao mà ngồi thiền được, mình có nhiều chuyện quá. I'm behind my work already. So you still can't do it. You see that? Meditation, this is a very low form meditation, by the way. When you see people sitting there and it is meditation, by the way. It is. Thì nói quý vị nghe, thì quý vị thấy những cái người ngồi mà đang nhìn cái iPhone đó, okay, là họ cũng đang thiền nha. Mind you, it's meditation. Okay, but low form meditation, đều rất là thấp. Okay. Actually, this is actually lower than bowing meditation. Thì quý vị ngồi lại như vậy nó còn thấp. It's true. It's true. Don't think this sitting meditation has many levels. Okay. Cái tọa thì nó có nhiều cái trình độ khác nhau đó. Khi vị ngồi như vậy là trình độ nó thấp hơn là đi tam bộ nhất bái nữa. Okay, I assure you, this is lower. But it's also meditation. Okay. Cái đây vẫn là thiền như thường. All right. And yet you can't. So you told to meditate, but then you change it to something that's not as effective. It could be. Okay. So why is that? Tại sao như vậy? Why? Fear? Because you do not realize that if you concentrate in meditation, you can fix your problem much better, much quicker. You don't realize it. Tại vì quý vị không biết rằng, quý vị không tin rằng nếu quý vị chỉ bỏ hết tất cả mà ngồi thiền thì quý vị có thể giải quyết vấn đề quý vị nó hữu hiệu hơn. You're able to solve your problems a lot better, a lot more effectively if you just concentrate in meditation. Nếu như quý vị mà tại quý vị không hiểu rằng là nếu quý vị chỉ chú tâm vào thiền thôi thì quý vị giải quyết vấn đề quý vị đang có đó nó hay hơn, hữu hiệu hơn nhiều. Yes, Tom. Just about exactly what you're saying right now. It happened to me yesterday. I live in a complex, and it's a 4-level complex, and there's parking spots for each tenant in the bottom. Yes. But up by the elevator, there's handicap parking. Yes. So I usually like to park there because of my back, less walking I have to do. Right. Well, this guy, one of the tenants, has a motorcycle in one of the handicap sections, and people are afraid to go in, park there because half of their car is sticking out, and then there's a level from up above that comes down, and you can very easily nicked. Yes. hit, right. So I usually park there, but when I do, I back in, and I mean I've been for over 30 years professionally, so I know how to do it. I'm not afraid of backing in like that, but I do it to protect my truck. Well, he has his own assigned parking spot very close to the elevator. But he chose to park his car in that handicapped space, so nobody would park there, so they wouldn't. I guess he felt that they were going to ruin his motorcycle. Well, I mean, this was driving me crazy because of the last week. I mean, he's been parking there, and I had to park in my own assigned parking spot, which is in the front of the complex, so I had to do a lot of walking.
So, you know, I'm doing everything to control myself, trying to put my hands and thinking, you know, what I can, all these things are going through my mind, what I can do to get even with them, or, you know, and I even, yesterday I had a lot of errands I had to do to catch up, because I've been, You have an older truck. His bike is newer, right? I'm sorry? He have an older truck is older. And his bike is sort of more fancy, right? That's why he needs to protect it. You don't want to offend people with a nice bike. You know, did we talk about, you know, I did a lecture, during my lectures I talked about, you know, keys. Just kidding, just kidding. So anyway, all day yesterday, I was meditating. I had a lot of errands I had to get done because I hadn't, like I said, I was sick for the last 3 weeks or so. Of course, as I got back from work. So I was catching up, and all this time, this thing is really going through my mind. You know, the nerve of this guy. You're agitated, yes. Yeah. You're really afflicted. I'm trying to clap and so on and so forth. So finally, I come up with an idea. So I know what I'm going to do. I'm going to contact the Department of DMV and tell them what he's doing, because that wasn't a legal park with his motorcycle down the handicap section. So I had this big plan that I already had settled in my mind what I was going to do to get even or to Clever. yeah, so, all right, you see? So in the evening, about 6:30 or so, I'm coming back from my errands and kind of happy now that I finally got a solution in my mind what to do. Without breaking the law. And lo and behold, he's out there moving his motorcycle to his assigned parking spot. Because I guess evidently somebody complained or something, and he has his car parked where it should be parked now, and now I have my handicap spot back. And I found at that time it was a blessing because I mean I was so rapid about what was happening, even I had to do all that walking. And here it happened, just as I drove up. Yeah. He moved everything. So that really feel good. So yeah, it does work. Yeah. Yeah. The It does work. congratulations. you have, if you really understand, you have to believe, you will believe that whatever problem you have, meditation is the best way to solve it. Rồi quý vị nói quý vị nghe ngày hôm nay chuyện rất là quan trọng. Bất cứ cái vấn đề nào mà lớn lao trong cuộc đời quý vị, mà quý vị khó khăn lớn lao nào, thì quý vị ngồi thiền, you meditate. Okay? Do not act, do not commit when you are afflicted. Quý vị đừng khi phiền não, đừng có làm gì hết đó. You sit and meditate, and the solution will come to you naturally. Khi quý vị có vấn đề như vậy mà đang phiền não, quý vị đừng có làm gì hết đó. Ngồi thiền tự động đó, nó sẽ giải quyết cho quý vị. Quý vị sẽ thấy, you find a way you find a solution for it. Okay? Better than if you were to act upon when you're afflicted. That's why I discovered in my career. I mean, whenever I have a big problem, have a big decision to make, I don't do anything, I meditate until the solution comes. Thành cái kinh nghiệm thầy cho nói mỗi lần trong cuộc đời của thầy, người xuất gia mà có gì quan trọng, rất quan trọng, vấn đề rất là nan giải đó, mà làm không được đó, thì không làm gì hết đó, cứ ngồi thiền thôi, tự động cái vấn đề, cái giải quyết tự động nó tới. And the solution is so much more clever than what I could think before. Invariably, mỗi lần như vậy đó, là bỗng nhiên thấy một khung đường mới. That's what happened to Tommy in his experience. Okay? You have these insights that you don't normally have when you meditate. Thành ra lúc quý vị có vấn đề như vậy đó, quý vị bỗng nhiên ngồi thiền nó có những cái sáng kiến mới mà quý vị thường không có. So my point here is that when you have a problem, thành khi vị có vấn đề, okay, you definitely need to believe, need to understand that the best way to solve your problems is to meditate. Quý vị phải tin cho thầy đó, là mỗi lần quý vị có vấn đề gì thì phải hiểu rằng, phải tin rằng là cái cách quan trọng nhất, cách mà hay nhất để mà giải quyết vấn đề rất quan trọng đó là thiền. Ngồi thiền, I would meditate. I don't meditate, sit there and guess, what am I going to do with this problem?
Don't sit there and say, oh my God, what to do. Đừng ngồi đó mà bứt tai, bứt râu, bứt tóc, bứt râu hả? You simply meditate. That's all you do. Chỉ ngồi thiền thôi. You recite the Buddha's name, you recite mantra, you bow. Quý vị có thể ngồi niệm Phật, có thể ngồi tụng chú, hoặc có thể đi tam bộ nhất bái. You do 3 steps one bow. Again, it's meditation, remember? Albeit a little lower form meditation, or that also works, but this takes a little bit longer. That's all. You don't care. So what you do is you meditate until you find a better idea. That's what you should be doing. Thành cái quan trọng bài học ngày hôm nay là khi quý vị có cần cái gì, cần giải quyết gì đó, là cứ ngồi thiền hoài thôi, đừng nghĩ về chuyện đó nữa, cứ làm lơ đó, ngồi thiền thôi, cho tới khi mà cái giải quyết nó tự động nó tới cho quý vị. The solution will come to you naturally, without thinking about it. Tự động nó tới. Anyone has experience like that? Yes. A lot of people don't realize that in the heat of the moment when you're emotional, your brain is actually in a functional place where you're not thinking and clear. Because the emotional brain and the thinking brain are 2 different structures. So it really requires you to calm down enough to clear, and that's why that becomes available to you. Meditation can help you switch from that emotional place where you're afflicted to the thinking brain. Okay. The answer is available. So Mary Jo very, very kindly offered to us the scientific knowledge that the 2 areas of the brains, when you're afflicted, you're stuck in that particular area where you actually cease to, your logical functioning is no longer there, something like that, okay? Whereas if you can free from your affliction, then you can move on to the area of the brains where you're more clear-headed and you actually are able to analyze and more process the logical data. Yes? Data logically. Problem solving section of the brains. Cô nói là lúc mà quý vị phiền não là quý vị đang kẹt trong cái phần óc quý vị, mà chỉ vì phiền não nó suy nghĩ cũng được. Còn khi quý vị bớt phiền não rồi, hết phiền não rồi thì cái óc quý vị sẽ dời tới cái bộ phận của cái não quý vị mà có thể suy nghĩ, mà có thể tính toán được. Okay, có thể giải quyết vấn đề được. So far so good. Excellent. Thank you. Very, very good scientific information. Oh my goodness, I just learned something new today. I can impress my students. Yes. And then I found that when we recognize a problem and then we try to solve it, most often these days I forget. Like I was afflicted, I tried to find a solution, I meditate, I forget about the problem I had, and then I totally forget, and then later I found it's not a problem. It's not real. It's just your imagination. It's your affliction. Yes. That happens to me. It very often to me too. Shana just said that sometimes you have a problem, she meditates, and then she forgets about the problem, and then totally, and then later she realized it wasn't even a problem in the first place. And I say, it happens to me so often. I get so afflicted, I realize I have these huge problems, and then later I say, what? It's my imagination. There's no such thing. There's no problem. Thầy cũng vậy. Thầy là cô nói là nhiều khi mình ngồi thiền, mà ngồi thiền cái quên những vấn đề mình đang có. Cái sau nhớ sực là, mình có vấn đề, mới hiểu thiệt ra vấn đề đó không có thật, không có vấn đề gì hết. Thì nói thầy cũng vậy đó. Nhiều khi mình nghĩ mình có vấn đề, ngồi thiền mới thấy đâu có vấn đề gì đâu. Okay? Very good. All right. It's lunch time, so thank you for coming. Let's go have lunch. Tới giờ trưa rồi, mời quý vị đi dùng trưa.